Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đã thức tỉnh hệ thống tận thế. Điều đầu tiên là khóc trong nhà vệ sinh. Một đêm bạc đầu, mang theo bắp từ đen biến thành trắng. Sau đó trực tiếp tìm em gái 100 cân để tỏ tình. Cư dân mạng gọi là bò đói rồi cũng ăn thịt. Mà tôi càng là không kén chọn thức ăn. Nhưng điều họ không biết là 7 ngày sau ngày tận thế đến, mưa lớn liên tục trên toàn cầu. Bắc cực, Nam cực băng tan, virus không xác định, với dòng hải lưu chạy khắp thế giới. Dưới sự xúc tác của nước thải hạt nhân trong những ngày, tất cả các biến thể sinh vật biển, thậm chí có thể truyền cho người, biến thành đủ loại quái vật. Mà tôi bởi vì yêu nhầm Liễu Như Yên, cuối cùng đã vào trong bụng của cô ta. Lúc này mới biết, màu sắc trái tim của một số người thực sự khác với người bình thường. Mọi người chỉ biết em béo tên là Trần Viên Viên, nhưng không biết cô ấy là con gái ngoài giá thú của người giàu nhất thế giới, được thừa kế tài sản hàng tỷ đô la của mẹ mình, nhưng lại giả làm heo ăn hổ, giả vờ là một cô gái xấu xí béo và nghèo, chỉ vì tìm được một tình yêu đích thực trên thế gian. Nếu không có tai nạn đó, cô ấy là một trong những người sống sót cuối cùng. Trần Viên Viên mặc dù béo không đẹp lắm, nhưng là một tình yêu thuần khiết. Sau ngày tận thế, cô ấy bị bạo lực mạng trách cô ấy vốn là tỷ phú, vật tư đầy đủ, rõ ràng có thể mang rất nhiều người sống sót, nhưng không giúp ai cả. Tất cả các loại chửi rủa lan đến tai Trần Viên Viên, cô ấy gần như bị suy nhược thần kinh. Nhưng lúc đó chỉ có tôi là người an ủi cô ấy một câu, đừng sợ, sống sót. Lúc này cô ấy mới nhớ ra, Liễu Như Yên luôn ở bên cạnh đáng yêu đó. Thậm chí nghĩ rằng đã tìm thấy tình yêu đích thực. Hôm đó cùng với thủ hạ đến đón tôi. Đáng tiếc là tôi cũng dẫn cả Liễu Như Yên theo. Kết quả Liễu Như Yên dẫn theo một đám người phản bội, chiếm được hòm của Trần Viên Viên. Mà Trần Viên để bảo vệ tôi cũng bị bắn xuyên tim. Trần Viên Viên, lần này là vì cô, đầu tôi bạc trắng, từ bỏ mọi cảm xúc, chỉ để sống với cô trong ngày tận thế này. Hôm nay là ngày mồng 2 tháng 11 năm 2024. Còn 7 ngày nữa là đến ngày tận thế. Đến lúc đó mưa bão toàn cầu, một tháng có thể nhấn chìm một nửa ngôi hành tinh. Nhưng vào đêm đầu tiên của ngày tận thế, tất cả các con đường đều không thể đi được nữa. Tôi muốn tích trữ đủ hàng trong vòng 7 ngày. Muốn sống sót, ngoại trừ tìm Trần Viên Viên thì còn lại hệ thống. Hệ thống bạn có chức năng gì? Hệ thống là hệ thống sinh tồn ngày tận thế. Từ hôm nay trở đi, chỉ cần vật chủ sống sót thành công một ngày, bạn có thể nhận được một chút kinh nghiệm hệ thống. Giá trị kinh nghiệm sẽ tự động tính toán và giúp máy chủ nâng cấp. Đạt được điều kiện nhất định, bạn cũng có thể nhận được các loại đạo cụ hệ thống và khả năng hệ thống. Hiện tại khi hệ thống đã bị ràng buộc, chủ nhân Trần Thạch đã có khả năng không gian vô tận tùy theo ý của chủ nhân. Không cần tiếp xúc trực tiếp, có thể chứa tất cả vật chất không sống. Và không có vận tốc thời gian trong không gian, sẽ không xảy ra biến chất. Khả năng sử dụng trong vòng 1 mét xung quanh vật chủ. Một lần có thể chứa các vật thể trong vòng 100 mét khối. Phản xáo sử dụng và kích thước không gian đơn, có thể nâng cấp theo cấp bậc. Không gian vô hạn, tôi có khả năng này. Thêm vào đó là tài sản của Trần Viên Viên, cái này còn chưa trực tiếp cất cánh. Miễn là Trần Viên Viễn không bị phát hiện, đã mua rất nhiều vật tư, vậy thì cô ấy cũng sẽ không trở thành nơi coi trọng. Chỉ cần tuyển một nhóm người trung thành, xây dựng một thế giới mới không thành vấn đề. Nghĩ đến đây, Trần Thạch chạy thẳng lên nóc tòa nhà giảng dạy, hét lên: Trần Viên Viên, anh yêu em. Chẳng bao lâu nữa sẽ thu hút vô số người ăn dưa. Sự kiện cũng được khuếch đại lên các nền tảng mạng lớn. Trần Viên Viên người qua đường nào vậy? Bạn nói cái Trần Viên Viên đó không phải là cô gái béo trong lớp chúng ta chứ? Tưởng tóc trắng hóa ra là bò đen. Đói khát vậy sao? Liễu Như Nhân Trần Thạch không phải cái đôi theo đuổi của cậu sao? Sao hôm nay lại đi ngược nước đến ao của người khác? Vậy mà lại là một đứa 100 cân nữa. Cậu đừng nói, trông nhìn cũng được đấy chứ. Nếu như cậu không cần thì cho tôi đi. Cậu thì biết cái gì? Cậu ta nhuộm tóc trắng và làm những việc này trên mái nhà, chỉ đơn giản là muốn thu hút sự chú ý của tôi mà thôi. Tôi không hiểu cậu ta sao? Trần Thạch chú ý đến Liễu Như Yên, nhưng chỉ là một cái nhìn, lại tiếp tục hô tên Trần Viên Viên. Liễu Như Yên, hình như vừa rồi cậu ta nhìn chằm chằm vào cậu mà cảm giác rất dữ dội. Cậu có chắc là cậu ta muốn thu hút sự chú ý của cậu không, mà không phải trả thù cậu? Trần Thạch, rốt cuộc là ngươi đang làm gì vậy? Cậu đã thành công thu hút sự chú ý của tôi. Xem tôi đi lên và dạy cho cậu ta một bài học, và bắt cậu ta quỳ xuống đất cầu xin sự tha thứ từ tôi. Đám đông thể Liễu Như Yên hung dữ đi tới tòa nhà giảng dạy, ngay lập tức cũng hiểu ra cái gì đó, dưới lầu lập tức sôi lên. Mà Trần Viên Viên cũng nghe tin và đi đến, chỉ một cái nhìn đã bị hiện trường trấn áp.
Người đó là ai? Chắc không phải là gọi tên tôi đâu nhỉ? Trần Thạch luôn nhìn đám đông dưới lầu. Cuối cùng cũng tìm được Trần Viên Viên đang trốn dưới gốc cây cuối cùng. Trần Viên Viên, lớp 3, Học viện Quản lý Công nghiệp năm 2. Thấy em rồi, tôi tỏ tình với em nghe thấy chưa? Thật sự là tôi. Nhưng tại sao? Trần Viên Viên, tôi thích em. Tôi muốn bảo vệ em cả đời. Chúng ta kết hôn đi. Lời này vừa thốt ra, toàn trường im lặng. Chỉ cần là bò đều sợ cày đất. Trần Thạch vậy mà lại chọn đất cứng cao nguyên. Trần Thạch, rốt cuộc cậu muốn mất mặt tới khi nào đây? Cậu đã làm kinh động đám đông trường rồi. Mau xuống đây đi. Sau đó quỳ xuống dập đầu xin lỗi tôi trước mặt mọi người. Tôi có thể tha thứ cho cậu. Chỉ cô cũng xứng. Đi đi, đừng ảnh hưởng đến tôi tỏ tình. Cậu, được, Trần Thạch. Tôi không tin là cậu lại thích một con bé xấu xí béo đó. Trừ khi cậu có thể chứng minh. Giống như là nhanh chóng xuống dưới. Cô mới tai to mặt lớn. Nói lại lần nữa xem. Cẩn thận cái miệng của cô. Còn về chứng minh, không cần cô nói, tôi cũng sẽ làm. Và không cần phải chờ đợi. Không chờ mọi người phản ứng lại, Trần Thạch trực tiếp nhảy với tư thế rơi tự do từ trên tầng 6. Trước khi đáp đất một giây triệu hồi một tấm nệm lò lo để mình rơi vào trong. Nệm lò sao có ở đó từ khi nào vậy? Sao vừa rồi không có? Không phải là tên tóc trắng đó tự đạo diễn tự diễn chứ? Cậu có ngốc không? Cho dù tự biên tự diễn, cậu có dám nhảy từ tầng 6 xuống không? Đây là tình yêu thật lòng của tóc trắng. Chiến sĩ tình yêu thuần khiết. Trần Viên Viên làm sao có may mắn như vậy, có một tình yêu đích thực đẹp trai vì cô ấy như vậy. Tư thế oai hùng của Trần Thạch nhận hàng loạt những sự ngưỡng mộ của các học muội và học tỷ. Nhưng người mà Trần Thạch quan tâm nhất lại là Trần Viên Viên. Trần Thạch hoàn hồn, bước nhanh về phía Trần Viên Viên. Mà Trần Viên Viên hiển nhiên cũng bị cảnh tượng này vô cùng chấn động. Mặc dù rất căng thẳng, nhưng không hề thấy phản cảm. Bây giờ cô ấy đã hoàn toàn bị Trần Thạch làm cho cảm động rồi. Nào yêu đương đã làm cho cơ thể của mình không có phản ứng. Chỉ thấy Trần Thạch một đầu gối quỳ xuống, một lần nữa bày tỏ với Trần Viên Viên. Trần Viên Viên lấy anh nhá. Em đồng ý không? Em đồng ý. Không đợi mọi người la ó, Trần Thạch đã hôn một cái. Người thường suýt thì ói cơm qua đêm ra. Bộ não tình yêu đầy ngưỡng mộ. Chỉ có duy nhất khuôn mặt của Liễu Như Yên sẽ chuyển sang màu xanh và màu tím. Răng hàm sau đều phải cắn nát. Trần Thạch cậu được lắm. Nhìn cậu cũng đẹp trai. Vốn muốn tập trung bồi dưỡng cậu. Kết quả là cậu cho tôi cái này. Cậu đợi đó cho tôi. Trần Thạch, em cảm thấy như bản thân mình đang nằm mơ. Anh hãy trả lời em một câu hỏi nữa. Anh thực sự thích em thật sao? Anh có thể làm mọi thứ cho em. Như vậy em còn không tin anh sao? Hơn nữa chúng ta đã như vậy rồi. Anh đã là người của em rồi. Em còn không tin anh sao? Có phải như thế này không? Cảm thấy có lý, nhưng lại không biết chỗ nào có vấn đề. Em còn muốn biết gì nữa? Em hỏi cái gì anh sẽ trả lời em cái đó. Tuyệt đối không giấu. Cái này, vậy thì anh cho em biết anh thích em ở điểm gì? Sao lại thích em? Em rõ ràng là vừa nghèo vừa xấu còn béo. Căn bản chẳng có một chút ưu điểm gì. Em có tin vào kiếp trước không? Kiếp trước anh đã làm phụ lòng em đã làm mọi thứ vì anh. Kiếp này anh tới là để bù đắp cho em. Ha ha ha. Em không tin, nhưng chỉ cần sau này anh đối xử tốt với em cũng sẽ không bao giờ làm anh thất vọng. Anh không nói dối em. Kiếp trước không chỉ có thật, và lịch sử sẽ lặp lại. Không đến 7 ngày nữa, ngày tận thế sẽ tới. Anh bắt buộc phải sống sót cùng em. Điều này làm sao có thể? Chẳng lẽ anh có trí nhớ của kiếp trước? Nếu như anh nói với em, anh không chỉ biết thân phận của em là giả mạo, mà là con cái riêng của người giàu nhất thế giới nữa. Yên tâm, anh thực sự đến vì money của em. Nhưng anh cũng đến vì em. Và anh cũng sẽ không làm bất cứ điều gì chống lại em. Nếu anh muốn, thì vừa nãy anh đã ra tay rồi. Đây, em tin anh đối với em không có ác ý gì, nhưng em vẫn cảm thấy hơi lố bịch. Kiếp trước còn có ngày tận thế, mất ai cũng không trả lời. Trần Thạch hơi mỉm cười. Một cái búng tay, chiếc tivi bên cạnh biến mất ngay lập tức. Đi thêm vài bước nữa, các thiết bị gia dụng ở khắp mọi nơi đều biến mất. Đây là thật sao? Anh đã để mọi thứ đi đâu rồi? Trần Thạch búng tay một cái. Thiết bị gia dụng xuất hiện trở lại. Tất cả đều ở trong không gian hệ thống của anh. Miễn là anh muốn. Xung quanh 100 khối vật thể, anh có thể làm cho nó biến mất ngay lập tức và không có giới hạn. Khả năng này chỉ có em và anh biết. Giờ em chắc hẳn phải tin anh rồi chứ? Khả năng này của anh nếu bị lộ ra ngoài, ngay cả khi không có ngày tận thế, anh cũng sẽ bị đặt trong vùng đất của cá.
Nói với em là bởi vì anh cũng tin tưởng em. Mặc dù em không tin lắm, nhưng mua chút vật tư đến cũng được. Bình thường em cũng rất thích ăn vặt. Vì vậy, em có rất nhiều chuối cung ứng vào nhà kho. Nhưng thứ này đủ chưa? Không đủ. Chúng ta cần tất cả nguồn cung cấp có thể, nước, thực phẩm, đồ dùng hàng ngày và một con tàu mạnh mẽ và năng động. Hơn nữa còn cần trang bị đủ nhân viên. Nhưng thứ này đều phải tuyển lại, phải là trọng tâm trung thành tuyệt đối. Cần nhiều như vậy để làm gì? Đến lúc đó mưa toàn cầu, em cũng có thể gửi đồ hàng bằng tàu. Em đúng là có thể, nhưng chỉ trong 7 ngày. Mưa lớn sẽ tiếp tục 7749 ngày. Đến lúc đó mưa toàn cầu. Tài nguyên quan trọng hơn con người, men trở thành giấy vụn. Và sức mạnh của em sẽ biến mất ngay lúc đó. Chúng ta đặt cược nhé. Em đi kiểm tra chú của em. Hắn âm thầm cấu kết với Tiểu Nhật Tử. Đổ lượng lớn nước thải gây ảnh hưởng tới số lượng giá trị của cá. Dựa vào danh tiếng của mẹ em kiếm một đống tiền và phá hủy danh tiếng của mẹ em. Bây giờ là quản gia của em, cũng không ngừng dẫm đạp hại em. Ở nước ngoài không chỉ có căn cứ, ngoài ra còn có các loại ngành công nghiệp và vũ khí hỏa lực. Sau ngày tận thế, mối đe dọa lớn nhất của em là chú hai của em. Anh chắc chắn là không lừa em đấy chứ. Nhưng thứ này không thể tùy tiện lấy ra nói đùa được. Tuyệt đối không. Em có thể kiểm tra bất cứ lúc nào, nhưng phải trong vòng 7 ngày. Nếu những gì anh nói là giả, em có thể xử lý anh bất cứ lúc nào. Anh sẽ đưa thẻ căn cước và mọi thứ cho em. Anh sẽ đợi ở khách sạn cho đến khi em trả lời anh. Nhưng nếu ngày thứ 7 em không xuất hiện, anh sẽ đi tìm em. Ngay cả khi không có những nguồn cung cấp đó, anh cũng muốn ở bên em. Đây là tình yêu thuần khiết sao? Mặc dù nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng tôi không nghi ngờ anh ấy. Được rồi, anh đợi em sẽ lập tức chuẩn bị đồ tiếp tế. Đồng thời điều tra chú em. Đồ của anh em không lấy. Em tin anh. Đây là bộ não tình yêu sao? Vậy mà lại đồng ý hết rồi. Làm tôi chuẩn bị 5.000 phương án. Chỉ mới vài phút thôi. Trần Viên Viên không chút do dự, sắp xếp mở rộng nhà kho ngay lập tức. Vật tư sản xuất khẩn cấp, đồng thời mua các mặt hàng khác nhau. Tất cả được gửi đến cảng gần khách sạn nhất. Để đảm bảo an toàn, Trần Viên Viên mua một tàu chiến 200m ở Mơ Câu. Không mượn tên công ty, tạm thời đậu ở Úc. Đồng thời âm thầm điều tra chủ thứ hai của cô ấy, tìm kiếm sự thật về mẹ năm đó. Không hổ thẹn là vợ Trần Viên Viên, mới vậy mà đã sắp xếp xong rồi. Còn bao cả một cảng nữa. Miễn là tôi có thời gian thì có thể đến đó. Đặt nó trong không gian. Ha ha ha. Nhìn tin nhắn Trần Thạch gửi đến, Trần Viên Viên chỉ cảm thấy toàn thân mệt mỏi, đều đã tiêu tan hết rồi. Chỉ muốn nhanh chóng sắp xếp mọi thứ rồi mới đi tìm Trần Thạch. Bên kia chú hai của Trần Viên Viên lại tức điên rồi. Con nhỏ béo này đang nghĩ cái quái gì vậy? Chỉ cần mua đồ ăn nhẹ thì thôi đi. Bây giờ sản nghiệp đã mở rộng gấp trăm lần. Nhưng sản nghiệp đó chỉ có vài đô la một năm, còn bao toàn bộ cảng 2 tỷ, như nước chảy. Một hơi hết rồi. Ông chủ, tiểu thư luôn an phận, đột nhiên trở nên mạnh mẽ. Rất có thể là do một người đàn ông. Cái gì? Con bé đã tìm thấy cái gọi là tình yêu đích thực. Tuyệt đối không được. Dựa vào ngoại hình của nó, không đem men ra ai dám đôi. Chuyện này đã lên tiêu đề rồi. Người lại không biết. Chính là một tên chàng trai tóc trắng. Hắn hôm đó tỏ tình xong còn cùng tiểu thư đến khách sạn. Ngày hôm sau tiểu thư biến thành như vậy. Tiêu tiền như nước. Hoàn toàn không tìm được cách tiêu tiền. Tôi sẽ kiểm tra cho ông xem một chút. Ngươi cho tôi xem ảnh của Ngô Ngạn Tổ làm gì? Ông chủ, người này không phải là Ngô Ngạn Tổ. Hắn chính là cái tên tóc trắng mà tôi nói. Tam quan của tôi suýt nữa bị phá vỡ rồi. Lập tức điều tra cái tên tóc trắng này. Tìm được hắn thì cho hắn một tấm vé Yammer. Mang hắn đến trong đêm. Nhớ làm sạch sẽ nhé. Giống như lần đó, rõ thưa ông chủ. Thì ra là mơ. Cũng may Trần Viên Viên. Kiếp này tôi nhất định sẽ bảo vệ tốt cho em. Đinh. Chúc mừng vật chủ thành công sống sót một ngày. Hệ thống nâng cấp. À. Con chó của nhà ta mê tấu ai mà còn lên trời ơi. Mấy chủ, ta là hệ thống ngày tận thế của ngươi. Ngươi thay đổi cái gì không tốt? Biến thành chó làm gì?
Hơn nữa còn không phải đi loanh quanh trước mặt tôi còn tưởng con chó của nhà ai đã thành tinh rồi. Xin lỗi, tôi sẽ chú ý lần sau. Hệ thống ra ngoài có chuyện gì không? Không sao, chẳng lẽ tôi ra ngoài tìm anh ăn đánh sao? Đừng giận nữa. Nào làm chiếc kẹo đi. Đồ này ngon đấy. Lần này sẽ tha thứ cho anh. Vài giây trước, cấp độ không gian hệ thống máy chủ tăng lên 2. Khi không tiếp xúc với đồ vật, phạm 6 kỹ năng tăng lên 10 mét. Nâng cao phạm 6 tối đa của một lần chiết xuất và lưu trữ đến 10.000 mét khối. Trong tập tiếp theo, phạm 6 kỹ năng sẽ được nâng lên 20 mét. Phạm 6 lưu trữ chiết xuất đơn, nâng lên 1 triệu mét khối. Thêm bảng thuộc tính kỹ năng. Chủ nhân tự động theo dõi mục tiêu. Thông tin cơ bản của mục tiêu sẽ được đọc, bao gồm tên, giới tính, tính năng, đặc điểm, tính cách nghề nghiệp. Cấp độ 1 có thể nâng cấp. Cấp tiếp theo sẽ mở khóa thông tin trạng thái, độ tinh khiết và kỹ năng mục tiêu. Giá trị kinh nghiệm cần thiết cho lần nâng cấp tiếp theo 3. Không gian hệ thống ngày càng tuyệt. Không gian truy cập đơn tăng gấp trăm lần. Phạm 6 truy cập từ xa, một lần nâng lên 10 mét. Ngay cả khi có vũ khí chĩa vào tôi trong vòng 10 mét, tôi cũng không cần sợ nữa. Tất cả đều chịu hết, không gian đánh không được cũng có thể trốn thoát. Được rồi, hôm nay đến đây tôi sẽ về trước. Không có gì đừng gọi tôi. Đợi khi cậu nâng cấp, tôi sẽ tự ra ngoài. Nhớ cái này gọi là thuốc lá, chuẩn bị thêm cho tôi chút. Ngươi là hệ thống à? Chỉ là một con chó. Con chó nhà ai mà hút thuốc chứ? Bỏ đi, thử bảng thuộc tính đi. Trần Thạch, nam, lực chiến đấu, 45 tuổi, 22, nghề nghiệp, sinh viên đại học, tính cách, dí dỏm quyết đoán, tình yêu thuần khiết. Thích những thứ tròn trịa, béo, trắng và mềm mại. Dừng lại, đằng sau này là cái quái gì vậy? Bảng điều khiển thuộc tính này cũng không chính xác. Tôi rõ ràng là một thanh niên tốt của thế kỷ 21, không tôn thờ Đức Thánh Mẹ, không lấy lòng, không làm việc chất lượng, lại làm cho ta những thứ kỳ lạ. Bỏ đi, chênh lệch 3 điểm kinh nghiệm so với lần nâng cấp tiếp theo. Nói cách khác, tôi đợi thêm 3 ngày nữa là có được kỹ năng. Không biết tiếp theo còn có thể thu được kỹ năng gì nữa. Sau ngày tận thế, bảo toàn mạng sống và phương tiện sinh tồn là càng nhiều càng tốt. Đúng rồi, cuối cùng còn có mưa exit, và nó kéo dài một thời gian dài. Lúc này không nên trực tiếp ngồi thuyền. Mấy ngày nay cải tạo nhà cửa hẳn là còn kịp. Xem ra đến lúc tìm vợ rồi. Ôm điện thoại của Trần Thạch. Hi hi, thật sự không có cách nào mà. Nhanh như vậy đã nhớ em rồi. Chắc chắn rồi, anh ấy không thể sống thiếu mình. Hi hi, vợ có thể cho ít tiền. Không. Thật sự, chủ động tìm mình chỉ vì muốn tiền. Làm tôi cảm động mù quáng. Trước đây quên nói với em. Ngày thứ 3 của ngày tận thế sẽ bắt đầu mưa exit. Thời gian không rõ, nhưng thời gian ngắn sẽ không kết thúc. Độ ăn mòn sẽ tăng theo thời gian. Vì độ bền của tàu chiến của chúng ta, anh muốn biến nhà chúng ta thành thép hợp kim chống ăn mòn cường độ cực cao. Sau này chúng ta sẽ ở nhà của anh. Chờ mưa exit qua rồi chúng ta sẽ đổi thuyền. Phía sau còn có mưa exit. Chuyện này không đơn giản đâu. Đây cũng không phải là không được, nhưng nếu muốn thay đổi, tốt hơn là cải tạo biệt thự của em. Lớn hơn và đẹp hơn, thiết bị cũng đầy đủ hơn. Biệt thự của em cao bao nhiêu? 3-4 tầng cao thế vậy thôi. Bỏ đi. Sau cơn mưa exit đã ngập đến tầng 23 của khu nhà anh rồi. Nhà anh ở tầng 29. Đến lúc đó thả tàu chiến ra là vừa phải rồi. Phương án này có thể áp dụng, nhưng anh cũng phải cho một cái gì đó tốt. Làm thêm giờ, chi phí cải tạo thực phẩm bổ sung và kim cương trong thành phố không nhỏ. Em phân công lao động khắp nơi, sắp xếp việc cũng rất phiền phức. Vất vả vợ rồi, anh sẽ nhanh tay sắp xếp để cho em sinh một tiểu mập mạp. Ha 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 ha. Tiểu thư, người đang cười cái gì vậy? Lâu rồi không thấy người cười vui vẻ như vậy. Tiểu thư, sao hôm nay người ăn mặc đẹp thế? Mặc cũng táo bạo. Có lẽ nào người yêu đương rồi? Nghe nói tình yêu có thể thay đổi một người. Đừng quan tâm đến chi tiết đó nữa. Tôi sẽ thử xem. Trước đây tôi không bao giờ chăm sóc bản thân. Đây đâu là chi tiết. Nếu tiểu thư xuất hiện trên đường phố như thế này, tỷ lệ quay đầu trực tiếp tăng vọt. Ha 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 ha.
Được rồi, đừng cười tôi nữa. Tôi bảo cô đi, điều tra về chú tôi thế nào rồi? Đã có chút thông tin rồi. Tiểu Nhật Tử là gián phiêu ẩn mình lâu năm của chúng ta, xâm nhập vào tổ chức xã hội đen, tin đơn hàng cá biển mà người giàu đặt lúc đầu. Nơi giao hàng thực sự không phải là tư vấn. Ở nhà lấy nhỏ. Một ngày trước khi đặt hàng, chú của tiểu thư tình cờ đi Canada một chuyến. Có người mua ngày nhỏ hải quan nói dối sự thật. Chỉ vì lúc đó, người giàu thực sự đến Liton DC để nói chuyện kinh doanh. Mà ngày nhỏ bên kia lại một mực khăng khăng. Người giàu là cá biển được dạy kèm. Điều này mới dẫn đến một loạt thảm họa phía sau. Tôi biết, nhưng bằng chứng này không đủ. Không cầm được chú tôi, tạm dừng tay lại trước đã. Chỉ cần biết đó là chú ấy là được. Còn 6 ngày nữa chú ấy sẽ tuyệt vọng. 6 ngày sau tiểu thư muốn làm gì sao? Chị Linh, chị không cần phải vội vàng biết gì cả. Sau 6 ngày nữa tôi sẽ giải thích mọi thứ cho bạn. Tiếp theo, kiểm tra tất cả mọi người dưới tay. Có một chút tiền án, hoặc những người không trung thành đều bị loại trừ. Để lại một nhóm người hoàn toàn đáng tin cậy. Ít hơn 100 người thì tuyển được 100 người. Sắp xếp cho họ sống ở Long Vịnh, khu dân cư 27 đến 30 tầng nhà. Tất cả các tòa nhà đều được thuê, không thể thuê giá cao để mua. Chuẩn bị đồ đạc và đủ lương thực cho 1 tháng. Tiểu thư, không có nhiều tiền trong tài khoản cá nhân của bạn. Không sao, đủ dùng. Tôi cũng chưa sẵn sàng ở lại. Vì vậy còn một điều nữa. Mua một lô chống ăn mòn King Kong. Cường độ chọn cao nhất. Tốt nhất là loại cửa chống trộm kho tiền. Làm việc gấp rút lấy tường ngoài của 7 tòa nhà 2904 ở quận Long Vinh. Chân nhà và sàn nhà được đổi thành thép hợp kim. Kính cũng được đổi thành loại chống đạn. Muộn nhất là trong vòng 5 ngày. Nhưng mà tiểu thư, trong trường hợp chủ sở hữu của 2904 không thuê hoặc bán cho chúng ta sẽ ra tay trước. Ha ha, của anh ấy là của tôi. Đến lúc đó người phái người đi qua, ngay cả cửa cũng trực tiếp đập vỡ. Sửa đổi toàn bộ, anh ấy sẽ đồng ý. Tiểu thư, tôi càng ngày càng không nhìn thấu được cô rồi. Tôi cũng có trưởng thành. Sắp xếp việc tốt trước, sau đó đưa tôi đến khách sạn Các Lâm. Tiểu thư, cô muốn đến khách sạn, lẽ nào là thật? Người thực sự đã tìm thấy bạch mã hoàng tử của người rồi. Đừng để tôi nói ra. Có chút hơi ngại. Được thôi, tôi còn chưa thoát đấy. Tiểu thư đã tìm được đối tượng trước rồi. Thảo nào hôm nay mặc lại phóng thoáng như vậy. Anh ấy thế nào? Tình trạng của người không bình thường, không thể bị mấy tên lừa đảo lừa được. Chị Linh, chị bắt đầu nói đùa với tôi rồi đó. Chờ chị nhìn thấy là sẽ biết. Cấp độ Ngô Ngạn Tổ. Vậy thì tôi sẽ phải xem xét kỹ hơn. Không thể để bắp tài nhỏ của nhà tôi được cư trú cung cấp. Nếu nhìn thuận mắt, sau này tôi cũng sẽ tìm đối tượng theo tiêu chuẩn này. Ha ha ha. Chú giàu có vì không thích cháu gái 100 cân. Tìm tôi làm bạn trai. Vậy mà phái người trộm thủ pháp kỹ thuật của sinh viên anh Tam, cố gắng ngắt điện và nhốt tôi trong phòng tắm khách sạn. Thậm chí kiểm soát người hâm mộ trong 10 giây. Thằng nhóc đó rất biết chọn chỗ. Trốn ở khách sạn Cách Lâm. Tiếc quá, người ngồi hàng đôi với anh ta hóa ra là con béo 100 cân. Ha ha, chú ý khi tháo dây điện. Đồng thời các camera giám sát xung quanh. Những người khác, tôi sẽ đợi các người ở đây. Vâng. Voi, người mang theo găng tay cách nhiệt và dụng cụ cách nhiệt. Sao đột nhiên mất điện? Tôi vẫn chưa mở. Không đúng, bên ngoài vẫn sáng. Chuyện gì vậy? Người này nhìn hơi quen. Hơn nữa vừa nhìn thì không phải người tốt. Làm quen với bảng điều khiển. Vương Lâm, giới tính, nam, sức mạnh chiến đấu, 60, tuổi, 38. Giám đốc điều hành Long Đông G giúp, tính cách ngu ngốc. Kẻ hợm hĩnh. Tham sống sợ chết. Tập đoàn Long Đô. Người đến không tốt, có lẽ họ đã gây ra sự cố mất điện này. Chờ vợ mới đi điều tra bao lâu? Không lẽ đã bị phát hiện rồi? Hoặc là nói lần trước tỏ tình làm hơi lớn rồi. Họ muốn tôi bỏ vợ.
Không đúng, tôi nghĩ quá nhiều. Một nhân vật phản diện không lấy mạng tôi là được rồi. Làm sao có thể cho Mane? Chạy trước đã. Cà chua, sẽ không thảm hại như vậy đâu. Vừa ra khỏi cửa đã bị bắt rồi. Anh chờ một chút. Giờ mà bắt là mình xong rồi. Quạ ngồi máy bay à? Xem tôi lột lông. Cậu Sở ở đâu? Đã nói rồi, đợi tôi một chút. Mẹ ơi! Hóa ra là chân kéo rớt người. Rốt cuộc là cao thủ đến từ đâu? Quách Đình, nữ. Sức mạnh 88, tuổi 21, đội trưởng đội vệ sĩ của tập đoàn Long Đô. Tính cách mạnh mẽ, trung thành và bướng bỉnh. Mặt tốt bất cần yếu tưởng tượng. Đặc sắc vậy sao? Đội trưởng đội vệ sĩ đang ở đây. Vậy thì tôi không được lạnh. Đừng lo. Tôi là người của đại tiểu thư. Ra khỏi đây với tôi. Mẹ kiếp, hóa ra là người của mình. Dọa trước tôi rồi, sớm biết cô là người mình. Tôi còn có thể bớt một trận đánh nữa. Sao anh biết tôi đang gặp nguy hiểm? Dù có chuyện gì xảy ra, nhiệm vụ của tôi là đảm bảo an toàn cho anh. Có vẻ cô ấy không chắc chắn. Những người bên ngoài đang đến vì tôi, chỉ là tránh tai nạn thôi. Nhưng cô ấy đã đúng. Lần này đúng là nhằm vào tôi. Sao cứ chạy lên thế? Cửa điện ở tầng dưới đã bị chặn. Chúng tôi không chắc đối phương có mang theo vũ khí nóng nào không. Chỉ có thể trì hoãn thời gian. Có thể tránh được thương vong thì đều tránh. Cũng vậy. Không hổ thẹn là vệ sĩ chuyên nghiệp. Ở đây tạm thời an toàn. Chờ thêm chút nữa đại tiểu thư cũng sẽ đến. Đến lúc đó có thể cùng nhau rời đi. Cái gì? Vợ tới? Cô ấy mang theo bao nhiêu người? Đại tiểu thư thường chỉ ở cùng với chị Linh. Lần này chắc cũng là 2 người. Vậy không được. Đây là cơ hội hiếm có. Các cô có bao nhiêu người ở đây? Nếu tôi đoán không nhầm, vợ tôi đã sắp xếp rất nhiều người ở quanh đây rồi. Chúng tôi có 10 đồng nghiệp ở gần đây. Anh muốn làm gì? Lần này người đến 100% là vì tôi. Và những người này phải bị bắt. Trong tay chúng 80% có mẹ vợ, là nhân chứng quan trọng. Anh không thể mạo hiểm. Xin hãy hợp tác với tôi. Nếu không tôi sẽ dùng biện pháp cần thiết. Đầu ngọt ngào, sức chiến đấu của tôi chỉ có 45. Quách Đình gần gấp đôi của tôi. Điều này thực sự không thể làm được. Ví dụ bị khóa bằng chân kéo. Không phải tôi sợ đau. Chủ yếu là tư thế quá mơ hồ. Được rồi, tôi không mạo hiểm. Vậy thì còn được. Anh thành thật đi, tôi cũng không dùng lực. Rốt cuộc, Quách Đình không phải là người của tôi. Chỉ là nghe lời vợ, chịu trách nhiệm về sự an toàn của tôi. Nếu có thể cậy miệng họ ra. Biết được sự thật năm đó, vợ tôi có thể tin tưởng tôi 100%. Nhưng lúc này tôi còn không biết họ có bao nhiêu người. Chỉ biết bên ngoài đến là Vương Lâm. Đúng rồi, Vương Lâm. Tôi trực tiếp chạm vào một lô tấm bạt lò xo ở trường. Chiều cao ở đây cũng tương đương với trường học. Đột nhập từ cửa chính không được. Không bằng khách sạn tóc thông bắt trộm nên bắt vừa trước. Mang theo Quách Đình bắt được Vương Lâm không thành vấn đề. Quách Đình, nếu có tấm bạt lò xo ở cô có dám nhảy từ tầng này của khách sạn xuống dưới không? Anh đang hỏi tôi. Tôi không có gì mà không dám. Chỉ là tại sao tôi lại làm thế? Đợi đã, sao anh biết tên tôi? Đừng quan tâm đến chi tiết đó. Thấy người đó không? Ông là giám đốc điều hành của tập đoàn Long Đô, Vương Enesen. Xung quanh chỉ có một mình hắn. Rõ ràng cũng không tham gia chiến đấu. Chúng ta đi xuống bắt trộm bắt vua trước đã. Mặc dù những gì anh nói có lý, nhưng dưới lầu cũng không có tấm bạt lò xo. Tốc độ như thế nào? Hi hi, có tôi ở đây là có. Anh làm gì vậy? Anh đã là người của tiểu thư rồi. Và tôi là vệ sĩ của cô ấy. Vì cô là vệ sĩ của cô ấy, tôi mới tìm tới cô. Húm, người to gan như vậy không sợ bị tiểu thư trách sao? Ha ha, cho dù cô có tin hay không, vợ tôi thích tôi chính là to gan. Không nói nữa, nhớ đừng nhìn xuống lầu. Anh có biết anh đang nói gì không? Chờ đã. Không phải chứ? Mẹ ơi! Tôi còn sống. Tất nhiên là có tấm bạt lò xo rồi. Đừng ngạc nhiên. Xuống đi. Nếu không tôi sẽ ném cô xuống. Nhanh cùng nhau đi qua làm bánh bao. Ai thèm muốn anh?
Tôi một mình có thể hạ hắn. Vâng, cô giỏi, được chứ? Không biết vừa rồi ai sợ hãi gọi mẹ. Chết tiệt, lại là chân kéo rớt người nữa. Ai, lén lút phía sau tôi vào nửa đêm. Ngươi không phải là tên tóc trắng đó sao? Lúc này ngươi nên ở khách sạn. Sao lại xuất hiện ở đây? Xin lỗi, tên tôi không phải là tên tóc trắng. Quách Đình, lên. Sau khi khống chế được đem tới phòng tối. Anh không có quyền ra lệnh cho tôi. Quách tiểu thư, xin cô hãy ra tay xử lý anh ta. Cái này còn tạm được. Ha ha, người nghĩ tôi là loại người không có. Mấy lạng thịt người có thể xử lý được không? Lão Vương, ngươi thật sự có. Đừng đánh nữa. Tôi đi với các người. Tôi vẫn thích cách ngươi nổi loạn như vừa nãy. Vương Lâm có nghĩ tới sẽ rơi vào tay ta. Sao anh biết tên tôi? Ha ha, những thứ này ngươi không cần quan tâm. Tôi hỏi bạn một vài câu hỏi, ngươi trả lời trung thực, tôi có thể cân nhắc thả ngươi. Vương Lâm ta miệng kín như bưng. Sao lại nói? Sinh ra làm người. Tôi xin lỗi. Huynh đệ có chuyện muốn nói. Anh biết phép thuật. Tôi cách gần thế mà không thấy rõ. Làm sao anh biến nó ra được? Đi ra ngoài nhặt dao làm bếp hoang dã. Cô phải tìm cẩn thận cũng có thể tìm thấy. Con dao làm bếp hoang dã của thần, nói rồi cũng phải tìm một lý do chính đáng. Đừng quan tâm đến những chi tiết này, Vương Lâm thành thật trả lời. Lúc đầu hãm hại mẹ của Trần Viên Viên, ngươi cũng có tham gia phải không? Không có, tất cả đều do Trần Tinh Tinh làm. Đê mê, ngươi không tham gia sao biết được là Trần Tinh Tinh làm? Còn nữa Trần Tinh Tinh là ai? Tại sao anh ta làm vậy? Trần Tinh Tinh là chú của Trần Viên Viên, cũng là em trai của Trần Phu Nhân. Trần Phu Nhân tự mình làm giàu, nhưng Trần Tinh Tinh vẫn luôn hào phóng, luôn lấy tiền của Trần Phu Nhân. Sau đó bà Trần tìm được một người chồng đẹp trai. Vài năm sau thì ly hôn, bị chia một lượng lớn tài sản. Tiểu tử Trần Tinh Tinh đã âm thầm sắp xếp chồng của bà ấy chuyển tên sang tên của mình. Trần Phu Nhân dường như cũng phát hiện được cái gì đó, muốn bắt đầu điều tra. Mà Trần Tinh Tinh cũng phát hiện túi giấy không thể chứa lửa. Không ngừng làm cái này cái khác, tôi đã hợp tác với Tiểu Nhật để tính toán Trần Phu Nhân. Tôi đã nói có thể thả tôi ra rồi chứ. Vợ ơi, em nghĩ sao? Người giữ lại, em sắp đến rồi. Tôi cũng nghe thấy rồi, tôi chỉ nghĩ đến việc thả anh thôi, nhưng bà sẽ bảo anh ở lại. Vì vậy, ngươi nên ở lại một thời gian. Không thấy là anh đang lo cho tiểu thư sao? Đó là tình yêu đích thực của chúng tôi. Vợ ơi, sao em mặc mát mẻ như thế? Sau này chỉ có thể mặc trong phòng ngủ. Ha ha ha. Đẹp không? Vợ ăn mặc vào không ai có thể so sánh được. Hi hi. Vợ lần này chắc chắn là tin mình rồi. Không gọi tên đổi thành chồng rồi. Khoan đã. Đợi đã, cô là ai đừng vừa tới đã bóp mặt tôi rồi. Đã được sự đồng ý của vợ tôi chưa? Hình như không có công nghệ. Không hổ thẹn là hoàng tử của tiểu thư, quả nhiên rất đẹp trai. Đáng tiếc tuổi còn trẻ đã trắng đầu rồi. Không phải là quá nuông chiều bản thân đâu. Đây là cài đặt kịch bản. Ban đầu tóc tôi cũng đen và đẹp, được chưa? Hơn nữa tôi còn có một cái eo vàng. Tập 2 đã nói rồi. Người hâm mộ đều biết. Thế là được rồi. Đối xử tốt với tiểu thư một chút. Nếu không kết cục của anh sẽ rất thảm hại. Chị Linh sẽ không đâu. Chồng đối với ta rất tốt. Đúng rồi, chồng. Đây là chị Linh, phòng giám sát vệ sĩ của tôi. Hoàn toàn đáng tin cậy. Sau này có việc gì cũng có thể trực tiếp tìm cô ấy sắp xếp. Không cần hỏi em nữa. Vợ nói đáng tin. Vậy thì hoàn toàn không có vấn đề gì. Nhưng hiện tại không có gì để sắp xếp.
Mộc Lâm, nữ, là giám đốc điều hành của tập đoàn Long Đô. Nhiều vị trí. Chiến đấu 90, tuổi 27. Tính cách bình tĩnh trung thành. Cố gắng lên. Bụng đen, thích những thứ dễ thương. Sức chiến đấu của tôi còn cao hơn cả Quách Đình. Người phụ nữ mạnh mẽ thực sự, như vậy cũng yên tâm để cô ấy bảo vệ vợ. Nếu không còn phải đề nghị cô ấy mang theo thêm vài vệ sĩ nữa. Còn tên Vương Lâm bên trong thì sao? Hi hi, đưa tới tòa. Bây giờ nhân chứng vật chứng đều ở đây. Em muốn chú em từ chức. Cần anh giúp không? Cái này không cần. Anh vẫn là nắm bắt thời gian. Đến bến tàu Long Vịnh đi. Đồ sắp không xếp được nữa rồi. Em đã đưa ảnh của anh cho bảo vệ ở đó rồi. Họ biết anh. Nhanh vậy thì anh sẽ đến ngay. Vợ ơi, cố lên. Anh sẽ quay lại tìm em ngay. Tiểu thư, bến tàu sắp đầy rồi. Để anh ta qua đó có giải quyết được vấn đề không? Đến lúc đó cô sẽ biết. Được rồi, tiểu thư cô lại vậy rồi. Điều gì khiến cô trở nên bí ẩn như vậy? Thời cơ chưa tới, không cần phải vội vàng để biết. Đến lúc đó nói ra đừng làm cô sợ. Chồng tôi không phải người bình thường. Được rồi, bây giờ cô mở miệng ngậm miệng đều là chồng. Quen chị Linh rồi. Sao có thể chứ? Chị Linh đối với tôi là tốt nhất rồi. Và chồng. Sao cô lại ở đây? Nhiệm vụ của tôi là bảo vệ anh. Cho nên trước khi nhận được nhiệm vụ khác, tôi sẽ theo anh. Được rồi, cô có biết lái xe không? Đưa tôi đến bến tàu Long Vịnh. Tôi nhớ tôi đã nói anh không có quyền ra lệnh cho tôi. Được rồi, tôi sẽ bắt taxi. Nếu cô muốn đi thì chia đôi. Anh cũng là chồng của tiểu thư. Chẳng lẽ trong tay không có tiền sao? Đến bến tàu còn chia. Quên đi, tôi sẽ mở một quá khứ chia sẻ đi. Lát nữa anh phải quay lại sau khi xem xong bến tàu. Nhìn không ra con người cô cũng tốt đấy. Có thời gian tôi sẽ nói chuyện với vợ, yêu cầu anh ấy tăng lương cho cô. Vậy thì tôi thực sự cảm ơn anh rồi. Trần Thạch tới bến tàu Long Vịnh. Bên trong có một thùng chứa lớn. Không nhìn thấy đâu. Vợ hiệu suất cao không được. Nhưng tôi phải làm sao đây? Thu thập trực tiếp sao? Không nghĩ bên cạnh lại có thêm một người. Chờ đã, với sự thông minh của vợ, chắc cũng đã nghĩ đến rồi. Nếu cô ấy đã sắp xếp cho Quách Đình đi theo tôi, nghĩa là cô ấy cũng đáng tin. Quách Đình lát nữa đừng ngạc nhiên khi thấy gì. Sau đó phải canh miệng đấy. Tôi đã muốn nói từ lâu rồi. Đừng gọi thân mật như vậy. Và làm sao anh biết tên tôi? Tôi đã không giới thiệu nó từ đầu đến cuối. Đừng quan tâm đến một chi tiết nhỏ đó. Cô nhìn kỹ đây, tôi sẽ cho cô một trò ảo thuật mỗi lần. Mỗi lần đặt câu hỏi, anh nói đừng quan tâm đến chi tiết, không thèm hỏi, ngoài việc đổi dao nhỏ, nĩa nhỏ. Còn có thể biến ra gì nữa, thay đổi container cũng không còn nữa. Nếu anh có thể thay đổi container vận chuyển, tôi gọi anh là chồng cũng được. Lời nói vừa dứt, Trần Thạch đã giơ tay, đặt thùng chứa 200 mét khối phía trước, tất cả vào không gian hệ thống. Quách Đình không nói nên lời khi nhìn thấy cảnh này. Đã dụi mắt mấy lần. Nhưng trước mắt của thật đã không còn gì. Cô vừa nói gì vậy? Không chú ý nghe. Không có gì. Trần Thạch ngồi xe trên xe đi tới đâu hút tới đó. Đến bến tàu đi một vòng. Trực tiếp thu toàn bộ vật tư. Che mắt chắc chắn là che mắt. Tập trung lái xe. Tập trung lái xe. Vợ sao vậy? Chồng ơi, chắc là chú em chắc đã nhận được tin nhắn rồi. Hắn rút tiền mặt 2 tỷ đồng của tập đoàn. Tài sản khác cũng được chuyển nhượng. Gia đình đã chạy sang Úc. Đừng buồn, không phải là đi Úc thôi sao? Lát nữa tôi sẽ đi với em. Vấn đề không lớn. Anh làm xong thì quay lại ngay đi. Bổ sung những gì nợ. Vợ ơi, giữa 3 ngày này không tốt phải không? Sao? Anh sợ à? Sợ cái gì? Tẩy trắng cho anh sẽ tới ngay. Tôi nghi ngờ anh đang lái xe, nhưng tôi không có bằng chứng. Anh có chắc là những thứ nói sau này có thể gọi ra được không? Tôi đã nói gì? Cô đừng vu oan cho người tốt. Rõ ràng là cô lái xe không phải sao? Được rồi, anh thắng rồi. Trần Tinh Tinh chạy xuống nước Úc. Mọi thứ của tập đoàn cũng trở về tay Trần Viên Viên. Trần Viên Viên tiếp quản tập đoàn. Quay đầu thì bán hết. Khuôn mặt của cấp cao từng người chớt lặng. Vừa chạy một tên thì thôi đi. Đưa thứ hai bán trực tiếp luôn. Toàn bộ ngành công nghiệp cũng phản ứng dữ dội. Sự biến mất của một tập đoàn siêu cấp nghìn tỷ. Chỉ mất 1 ngày thôi. Trần Viên Viên lấy men ra. Tất cả đã sắp xếp rồi. Sản phẩm cuộc sống, vật tư y tế, giải trí.
thiết bị điện. Ngoài ra còn có tàu cao tốc có kích cỡ khác nhau, tàu khách có mọi thứ. Và đã 3 ngày kể từ khi làm tất cả những điều này. Chỉ còn chưa đầy 3 ngày nữa là đến ngày tận thế. Vợ có thể kiếm được một lô vũ khí sinh lực không? Sau khi kết thúc kéo dài một thời gian, xã hội không yên bình, em lén chuẩn bị một lô ấu. Tất cả đều ở trong tàu sân bay. Thời gian gần đến rồi. Chúng ta qua đó đi, thu hết đồ đi. Vợ là chủ nhân cao xa. Cái gì cũng dự tính được trước. Yêu em quá. Đừng nói những thứ này. Em muốn thực tế. Cuối năm sau ôm một tiểu mập mạp. Chị Linh, hai người họ như vậy có sao không? Cô cũng thấy rồi. Hai người giống như kẹo da bò. Vừa trâu bò vừa ngọt. Cũng không biết ngày tận thế có thật hay không. Bây giờ tất cả đều ở nhà Trần Thạch đợi. Nhưng dự báo thời tiết không có gì bất thường. Năng lực của anh ta cô cũng thấy rồi chứ. Căn bản không phải người thường. Hơn nữa bề ngoài thành thật phục tùng tiểu thư. Thực ra là tiểu thư nghe lời hắn. Chúng ta cũng chỉ có thể nghe theo thôi. Vậy cũng không cần phải ở đây mỗi ngày cùng với tiểu thư. Rắc cẩu lương chứ. Ở đây không chỉ có hai người bọn họ. Cô cứ chịu đựng đi. Ai bảo chúng ta đi một mình. Nếu chúng ta có đối tượng, tiểu thư cũng không phiền nếu hai chúng ta cũng qua. Cuộc sống keo sơn. Nhưng mà còn không phải là bởi vì chưa gặp phải người vừa mắt sao? Sao lại nghĩ đến anh ta? Xin lỗi, hệ thống, phản ứng vô thức của hệ thống. Cậu cố ý đấy à? Lần trước tôi ra ngoài cũng là một cái tát. Xin lỗi, lần sau chú ý. Vợ tôi ở đây, ngươi chịu đựng chút, rồi hãng lại rồi hút. Chủ nhân cậu thật là đùa tôi à? Lát nữa cậu phải bồi thường cho tôi 10 cái. Được, nếu như tôi có. Hệ thống, có phải ngươi vừa nói ta lại nâng cấp rồi không? Cho tôi biết khả năng hiện tại của tôi. Máy chủ không gian hệ thống hiện tại cấp 3. Khoảng cách không gian không tiếp xúc được tăng lên 20 m. Phạm 6 không gian một lần. Nâng lên 1 triệu mét khối. Mở khóa kỹ năng cấp 2. Cần kết hợp. Có thể điều khiển vật chất trong không gian. Ảnh hưởng trực tiếp đến thế giới thực. Chất lượng toàn bộ thuộc tính tăng gấp 10 lần. Phạm 6 ảnh hưởng 20 m. Bảng thuộc tính được nâng cấp lên cấp 2. Thông tin cơ bản và trạng thái của các giao dịch có thể quan sát được. Đạt được kỹ năng thụ động. Nâng cấp không giới hạn. Vật chủ tập thể dục. Tốc độ nâng gấp 10 lần người bình thường. Và không có giới hạn trên. Kỹ năng này là kỹ năng thụ động đặc biệt. Không thể nâng cấp. Nhưng sau này có thể được tăng cường bằng các nguồn lực khác. Kinh nghiệm cần thiết cho lần nâng cấp tiếp theo 4. Lần này lại mở ra 2 kỹ năng. Kết hợp thực tế. Cho phép tôi không cần chiết xuất chất. Nó có thể ảnh hưởng đến thế giới thực. Hơn nữa tôi có thể kiểm soát nó bất kể nó nặng bao nhiêu. Chỉ là không biết sức mạnh hủy diệt và tốc độ thế nào. Hãy thử nó với con dao làm bếp hoang dã này. Đủ rồi, chủ nhân, cậu muốn giết tôi hả? Tôi không dùng sức. Không phải chứ, hệ thống. Năng lực này của ta người cũng không nhìn thấy sao? Khả năng này là bước sóng ngược. Chỉ cậu mới có thể nhìn thấy. Ánh sáng chiếu vào bên ngoài vật thể sẽ trực tiếp xuyên qua. Nhưng bên trong vật thể, ánh sáng không thể truyền đi. Thay vào đó, âm thanh có thể được truyền qua. Nói đơn giản, nếu đối tượng thao tác bẫy người, vậy không chỉ hắn không nhìn thấy bên ngoài, người bên ngoài cũng không nhìn thấy bên trong. Nhưng họ có thể giao tiếp bằng giọng nói. Lời giải thích này của người rất đúng chỗ. Kỹ năng này có thể tấn công và phòng thủ. Cái chiêu vừa rồi không bằng gọi là đóng cửa đánh chó đi. Trông sao vậy? Vừa rồi em nghe thấy tiếng động lạ. Không sao, anh đang nói chuyện với hệ thống. Hệ thống, bên trong đó có cái gì đâu? Hệ thống này chỉ có vật chủ mới có thể nhìn thấy. Nếu vợ không thể nhìn thấy ngươi, vậy tôi cũng không giới thiệu nhiều nữa. Lấy những thứ này về đi. Tôi phải tập thể dục. Tập thể dục gì? Tôi thấy bạn muốn. Chủ nhân, cậu muốn làm gì? Đừng dạ rồi diệt khẩu. Tiêu diệt hệ thống. Cô biết quá nhiều. Làm chủ, cậu thật là giỏi. Nhờ điều thuốc nhỏ mà anh đã hứa với tôi.
Hệ thống anh nói trông như thế nào? Trông giống như một con chó. Đừng quan tâm đến những chi tiết này, anh vừa có một khả năng mới khác chưa được thử nghiệm. Vợ ơi, nhanh lên tập thể dục với anh đi. Đếm ngược ngày đầu tiên của ngày tận thế, Trần Thạch và Trần Viên Viên đến Úc. Đặt tàu sân bay mua ở Úc và những thiết bị khác thu vào không gian, đồng thời hỏi thăm tin tức của Trần Tinh Tinh đang trốn ở nước Úc. Cái gì? Hai người họ đã đến Úc rồi. Gan cũng to đấy. Vậy mà lại đuổi theo đến đây. Phái 100 sát thủ chuyên nghiệp tới. Chắc chắn gửi cho họ vé máy bay đến Diêm La Điện. Tận mắt thấy chúng lên máy bay. Tiểu thư nghe được rồi. Sản nghiệp của Trần Tinh Tinh không nhỏ. Ở Úc có rất nhiều ngành nghề liên quan. Loại này dù sao cũng không nằm trong phạm sáu kinh doanh của chúng ta. Tốt nhất là nên đi sớm. Đi thôi. Không vội, mấy ngày nữa ngày tận thế sẽ bắt đầu. Chúng ta về đi. Sao nhiều người đẹp thế này? Nhìn thật ngon. Trông cũng siêu đẹp. Đẹp không? Vợ tôi đấy. Đẹp bao nhiêu tiền? Ta muốn rồi, một cái giá. Là mạng của các người. Cái gì? Ngươi đang xúc phạm ta à? Lên cho ta. Ngươi dám đánh lão tử? Tất cả xử thằng nhóc đó. Có chuyện gì thì tôi chịu trách nhiệm. Trông cẩn thận, Trần Thạch đừng bốc đồng. Chúng có vũ khí. Ngày tận thế sắp đến rồi. Anh mau về nhà với tiểu thư đi. Tôi giữ chúng lại. Chị Linh, chị bảo vệ tiểu thư. Tôi sẽ giữ chân. Rất có lòng trung thành phê. Còn muốn quay lại. Ha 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 ha. Yên tâm, mấy anh trai sẽ làm các người vui vẻ thôi. Yên tâm, bây giờ tôi mạnh mẽ đến đáng sợ. Các người bảo vệ vợ tôi. Quay lại nhà máy. Chúng giao cho tôi. Không rước, tôi phải bảo vệ anh. Ha ha ha, như vậy cô sẽ thất bại. Vợ tôi mới là người cô nên bảo vệ. Yên tâm đi đi. Anh đừng có thua đấy. Yên tâm, hiện tại trên đời này tôi là người mạnh nhất. Ha ha, ngươi bị dọa cho tới ngu người ra rồi hả? Ngươi cho rằng là tóc trắng đều là mạnh nhất sao? Nhắm cho ta. Người phụ nữ phía sau đừng bị thương. Đánh cho tôi bộ lông trắng này thành dây là được. Toàn bộ thuộc tính vật liệu tăng gấp 10 lần. Thật là trâu bò. Đại bàng trong sa mạc chỉ có thể để lại một dấu ấn trên container. Đây làm sao có thể? Bắn hết cho ta. Vậy mà đã hết đạn rồi sao? Trông làm như thế nào vậy? Tiểu thư, cô cũng không biết Trần Thạch có năng lực này sao? Hôm nay anh ấy vừa nâng cấp. Chỉ cần tập thể dục với tôi thôi. Những thứ khác còn chưa nói. Hai người thật sự không biết cách dừng lại. Thằng khốn, có giỏi thì đợi đó cho ta. Ta gom người tới, được thôi. Ngươi chịu trách nhiệm gọi người, nhưng chỉ trong vòng 10 phút. Lâu rồi thì phải tập tiếp theo rồi. Nếu mấy khẩu súng này hết đạn rồi, vậy thì cũng vô dụng rồi. Tôi sẽ vất vả giúp ngươi dọn dẹp. Có nghĩa là các người có thể rời khỏi rồi. Lĩnh vực mở rộng. Đóng cửa đánh chó. Tình huống gì? Sao trước mắt lại tối đen thế? Không thấy gì cả. Chuyện gì đã xảy ra? Đây là năng lực gì? Bọn họ tất cả đều biến mất rồi. Chậm thì không còn vui nữa. Tôi cũng muốn thử giới hạn của mình. Anh. Ha ha, cái giá phải trả cho việc nhìn ngắm vợ ta. Không phải những gì các ngươi có thể chịu đựng được.
Ma quỷ. Ngươi là ác quỷ. Ngươi không thể rớt ta. Tôi có tiền. Tôi có rất nhiều tiền. Có biết cha tôi là ai không? Cha tôi là Hoa Hạ, em trai của chủ tịch tập đoàn Long Đô. Hiện nay, những tỷ phú hàng đầu của các doanh nghiệp hàng đầu nước Úc. Ngươi muốn tiền, ta có thể cho ngươi. Nhưng ngươi dám động vào ta thì ngươi xong rồi. Nghe có vẻ như một người bạn cũ mà tôi biết. Xin phép hỏi một câu, cha ngươi tên là Trần Tinh Tinh sao? Đúng, sao ngươi biết? Nếu đã biết còn không mau thả tôi đi. Ha ha, ta lại chưa nghĩ qua. Hắn còn có một đứa con hoang lớn như vậy ấu. Đừng nói, nhìn như này có chút giống. Tiểu thư, cô làm sao đấy? Tôi chắc là bị ngất máu rồi. Vợ, ta giữ ngươi một mạng. Về nhà nói với bố ngươi, rửa sạch cổ. Ngươi chờ cho ta. Trần Thạch, cậu chăm sóc được tiểu thư, tôi sẽ lên xử lý. Cô muốn làm gì? Người đàn ông đó đã đồng ý thả ta ra rồi. Hắn thả ngươi ra là chuyện của hắn. Vì các người tiểu thư mới khó chịu như vậy. Ngươi muốn đi cũng được để lại tiền bồi thường thiệt hại. À. Ia. Cái gì? Lại quay về rồi? Còn để con trai tôi oai hùng nữa. Chủ tịch, bọn họ ra tay quá tàn nhẫn. 2 viên đạn một ống không còn lại một viên nào. Nữ nhân này càng ngày càng vô luật pháp. Chờ đã, tôi phải giữ nó lại. Nghiên cứu mới về đất nước hoa anh đào và đất nước xinh đẹp cũng sắp hoàn thành. Đến lúc đó tôi cũng có thể nhận được lô sinh vật ngoài hành tinh đầu tiên. Ta xem mấy tên nhục thể phàm thai các người. Lấy gì để cứu mạng? Trần Viên Viên tuổi 22 độ tinh khiết 99 trạng thái ngất máu. Xin lỗi, vợ, anh hống hách quá. Không biết em buồn nôn khi thấy máu, không chú ý tới cảm nhận của em. Không sao đâu chồng. Vừa rồi anh rất đẹp trai, chỉ là bản thân em không được. Em sẽ thích ứng. Hơn nữa, cũng bắt buộc phải thích ứng. Như gì anh nói, sau ngày tận thế, loại chuyện này sẽ không bao giờ ít. Em cũng phải tự bảo vệ mình. Trần Thạch, nếu tiểu thư đã nói như vậy, nhưng anh vẫn phải kiềm chế lại. Vừa rồi của thật lên đầu, tôi đã bị dọa sợ. Sao anh làm được vậy? Ta nhớ trước đây người không có năng lực này. Nếu không lúc đầu cũng không cần phải chạy trốn lên mái nhà với tôi. Đây là một kỹ năng được phát triển gần đây. Sử dụng vật phẩm trong không gian của tôi để tấn công hoặc phòng thủ. Đúng rồi, nhân tiện nói với mọi người trước. Sau ngày tận thế sẽ có một nhóm người thức tỉnh dị năng. Các cô cũng có thể có được một số năng lực, nhưng chúng ta phải làm tốt, chuẩn bị chống lại những người có dị năng khác. Dị năng, loại siêu năng lực. Mỗi người đều có khả năng có được. Có rất nhiều loại. Hơn nữa còn có thể nâng cấp. Về phần cuối cùng đến mức độ nào thì tôi không biết nữa. Thế giới này cuối cùng cũng bị đảo lộn. Không sao, chúng ta có đủ khả năng tự bảo vệ. Mặc dù không biết cuối cùng quyền năng có thể mạnh đến mức nào, nhưng trước đó vẫn phải mang theo đạn. Hơn nữa chúng ta có vật tư. Gặp được người có thể hợp tác thì an toàn. Gặp nhau không nói được, chúng ta chạy, cũng có thể tiêu diệt chúng. Về nước, chỉ còn cách tận thế, dưới 10 tiếng. Trần Thạch cất đi lô hàng tiếp tế cuối cùng, trở lại tiểu khu. Lúc này, hầu hết các khu vực của tầng trên cùng, về cơ bản là người của Trần Viên Viên, mọi người liên lạc bất cứ lúc nào. Báo cáo tình hình, bây giờ chỉ còn nửa giờ nữa là đến ngày tận thế. Nhưng tin tức và thời tiết không có gì bất thường. Mọi người đều lo lắng nhìn ra ngoài cửa sổ, lặng lẽ chờ đợi ngày tận thế trong truyền thuyết đó. Cho đến khi đếm ngược 10 giây, bầu trời cuối cùng cũng thay đổi. Giây cuối cùng đến, bầu trời lập tức tối đen, sấm sét bắt đầu, mưa bão hoành hành. Mọi người, tất cả đều sợ hãi bởi hiện tượng bất ngờ này. Chưa đầy vài giờ, nước ở dưới lầu đều ngập đến đầu gối. Tin tức bắt đầu đưa tin về mưa lớn toàn cầu. Mọi người bắt đầu mua sắm, thậm chí còn có nhóm mua không tệ. Thật sự có sự coi thường. Lừa cô làm gì? Cô có thể học theo vợ tôi và chị Linh không? Bình tĩnh đi. Vậy chúng ta ở lại đến khi nào? 3 ngày nữa sẽ có mưa exit. Khi nào mưa exit ngừng, khi đó chúng ta sẽ đi. Cô cũng đừng lo lắng.
Đến lúc đó nước biển cũng chưa ngập đến đây. Vậy chúng ta phải lo lắng về điều gì? Những người khác trong khu phố. Những người trong khu phố trừ khi có vũ khí nóng cỡ lớn. Nếu không thì ngay cả kính chống đạn cũng không thể làm vỡ được. Bây giờ chúng ta có thể đi chậm hơn, nhưng khoảng một tuần liền liên tục có người tuyệt tình. Tìm thấy một cái thì đánh dấu một cái. Chúng ta không làm tổn thương người, nhưng cũng không thể làm tổn thương người khác. Bán thịt bò. Phần nhỏ 20, phần lớn 40, chất lượng cao. Trẻ em không lừa dối. Phần lớn 40 cậu ăn cướp à? Bình thường không phải chỉ có 15 đồng sao? Bây giờ lại tăng giá không tăng số lượng. Cậu cũng biết mà. Đó là bình thường. Bây giờ bên ngoài trời mưa to quá. Tầng 3 bị ngập hết rồi. Tin tức nói sẽ còn tiếp tục một tuần nữa. Thời kỳ đặc biệt như vậy, đắt hơn một chút không hợp lý sao? Mẹ kiếp, ai đang nói vậy? Là con gà này phải không? Cậu thật biết nói đùa. Làm sao gà có thể nói? Nếu bạn không mua thì đừng chắn cửa hàng. Tôi còn phải làm ăn nữa. Được rồi, tôi mua một phần lớn. Ok. Phần lớn 41. Chúc bạn một bữa ăn vui vẻ. Gian thương, thừa nước đục thả câu. Ta chúc các người đời này đều không phát tài. Ngạo Thiên hắn dám nguyền rủa chúng ta không phát tài được. Lần sau anh ta đến thì bán cho anh ta 80. Khôn khôn kiềm chế đi, nói chuyện nữa sẽ bị phát hiện. Ông chủ, ông không thích gà chứ? Ban ngày ban mặt ông với chả ớt. Của này anh còn bán hay không? Tất nhiên bán rồi, bán ngay đây. Khôn khôn gà hòa biến thể máy bóng rổ sức chiến đấu 40 đến 120. Ngưu Ngạo Thiên bày quầy hàng cơm chiến lực 64 đến 500. Con gà này không đơn giản đâu. Tại sao kiếp trước tôi không có ấn tượng gì về nó? Ngưu Ngạo Thiên là ai? Sức chiến đấu này là nhân loại có thể có sao? Người bán thịt bò mạnh lắm sao? Sức chiến đấu cao nhất của con gà đó đều cao hơn các người. Ông chủ đó, sức chiến đấu thậm chí lên đến 500. Cô và chị Lâm đều khoảng 90. Không có dị năng sao? Không có, chỉ là gà biến thể thành bóng rổ thôi. Một là con người bình thường. Gà biến chủng. Có lẽ nào là vì sản phẩm thử nghiệm của Anh Hoa Quốc và Phiêu Lượng Quốc? Thí nghiệm gì? Đó là một thí nghiệm đột biến. Ban đầu là phát triển thuốc bất tử. Sau đó lại thí nghiệm ra yếu tố đột biến. Người tiêm yếu tố biến đổi, hoặc động vật có thể bị đột biến. Đã từng có một con chuột và 4 con rùa thoát khỏi phòng thí nghiệm và học võ thuật, trở thành cái bóng của Phiêu Lương Quốc. Ngoài ra, Anh Hoa Quốc cũng kết hợp công nghệ hiện đại, tạo ra các dị nhân biến đổi. Những cơ quan đó kiểm duyệt rất nghiêm ngặt. Ngay cả khi người của chúng ta vào được, cũng khó mang theo thông tin hữu ích. Chỉ có thể cung cấp một số thông tin cơ bản. Hai nước này đúng là chôn cất như mọi khi. Nếu người đàn ông này không phải là dị nhân hay siêu năng lực, vậy người đàn ông này có thể là chiến binh cổ đại. Nghe tên thì cảm thấy trâu bò. Những người có thể trở thành chiến binh cổ đại đều là 1 trong 1 triệu. Không chỉ có vũ lực lợi hại, thậm chí còn sống lâu hơn người bình thường, nhưng họ hầu như không bao giờ ra khỏi núi. Mặc dù chúng ta cũng có thể cảm nhận được hơi thở của những người đó, nhưng một khi họ muốn giấu, người bình thường tuyệt đối không cảm nhận được. Sao cô lại biết rõ vậy? Chị gái tôi chính là chiến binh cổ đại, vì vậy có một số điều tôi biết. Năng lực của cậu có thể nhìn thấu hắn là ai không? Có thể mời không? Một chiến binh cổ đại tốt hơn nhiều so với một vệ sĩ bình thường. Quách Đình dù sao cũng là con gái, vẫn phải có một vệ sĩ đi theo. Đánh giá từ tính cách của anh ta, hẳn là dễ kết bạn. Dù sao hắn cũng là chủ nhân lấy tiền làm việc, miễn là không chạm vào vấn đề nguyên tắc là được. Nhưng hắn ta vẫn là một nhân cách kép. Điều này khiến tôi không dám ra tay. Quan sát thêm một thời gian nữa đi. Đúng rồi, Quách Đình, chị gái cô không phải là chiến binh cổ đại sao? Họ cũng phải ăn chứ. Hay là để chị cô đến đây một chuyến? Phải ngoan ngoãn một chút. Suy nghĩ này tiểu thư cũng đã nghĩ qua rồi, nhưng thực tế không thể. Các chiến binh cổ đại đều rất tự hào. Chị gái tôi cũng vậy, họ không thể thua kém người khác. Thêm vào đó sức mạnh lại quá mạnh. Chúng ta chiêu mộ đến đây cũng không chắc là chấn được. Cho nên lúc đó tôi cũng ngăn tiểu thư lại rồi. Ô, không ngờ lúc mấu chốt cô lại rất thông minh. Làm tốt lắm. Nói thì nói chứ đừng chạm vào người tôi. Hi hi, anh ấy khen tôi rồi. Trần Thạch, Liễu Như Yên cũng ở đây. Con rùa mẹ vàng này cũng đến đây. Hãy để tôi xem. Như Yên, tôi mua thịt bò. Chúng ta mau ăn thôi. Thật là xui xẻo. Đang yên đang lành, bảo tôi ra xem phim gì vậy? Phim chưa xem thì thôi đi.
Còn đói một ngày, chỉ có thể ăn trái cây bò bày quầy hàng. Bây giờ đã ngập đến tầng 3 rồi, bên ngoài không có gì để bán. Có thể có cái này ăn đã rất là tuyệt rồi. Cậu đang dạy tôi à? Đáng lẽ tôi không nên đồng ý đi chơi với cậu. Nhưng bộ phim đó vẫn là cậu bảo tôi đưa cậu xem. Bạn đang nói về cái gì ở đó? Không ăn của bò phải không? Loại của bò này bán kém như vậy có thể ngon không? Lại còn mỡ như vậy. Cậu muốn tôi béo chót à? Bây giờ các cô gái thật là già mồm. Cái thanh trái cây không chính thống đó rất ngon. Bây giờ phân đã 40 rồi, thật sự coi mình là công chúa rồi. Bà nói cái gì vậy? Bà già kia, ai ăn phần lớn? Còn 40 tệ một phần. Bà muốn tiền muốn qua rồi phải không? Ngươi nói ai là bà già? Ai mà lúc còn trẻ không phải là gái đẹp? Ngươi xem ngươi cầm nhọn một thân xương cốt không có mấy lạng thịt. Không biết làm ruộng thì thôi đi. Chắc là còn chi tiền cho công nghệ trên mặt. Không giống như chúng ta lúc đó. Tất cả đều là tự nhiên. Ai đi phẫu thuật cơ chứ? Người như cái thùng phi như bà mà trước đây cũng đòi là một mỹ nhân sao? Làm tôi cười chót thôi. Tôi không biết cô ta, cứ giả vờ xem điện thoại đi. Tin tức mới nhất là mưa lớn bên trong và bên ngoài đài. Theo tin tức mới nhất và các chuyên gia suy đoán, mưa lớn sẽ kéo dài 3 ngày. Ngày thứ 3 có thể ảnh hưởng đến thiết bị điện và tín hiệu cơ bản. Xin hãy kiên nhẫn chờ cứu hộ. Trốn lên cao. Cái gì còn 3 ngày nữa? Không được ngập đến tầng 6-7. Khi nào thì đội cứu hộ này đến? Tháng 11 trời mưa lâu như vậy mà không có chỗ ngủ. Lạnh chót được. Đúng vậy. Bệnh thấp khóc của tôi lại tái phát rồi. Bây giờ phải làm sao? Không phải làm sao. Chúng ta còn bán thịt bò không? Trong đầu anh toàn là bánh cuốn à? Ai và tiền không qua được. Nhưng nếu mưa không chỉ 3 ngày thì sao? Dù sao cũng là suy đoán của chuyên gia, không theo thói quen. Họ chỉ chọn những cái tốt thôi. Anh nói như vậy cũng không phải là không thể. Chúng ta sống trên tầng thượng, mặc dù không sợ nước ngập, nhưng nếu không có gì để ăn thì thật là rắc rối. Thay đổi kế hoạch, đóng hàng trước. Ông chủ, ông còn bao nhiêu của bò nữa? Nếu không chia điểm cho hàng xóm cùng nhau vượt qua khó khăn, chúng tôi sẽ cảm ơn bạn. Ông chủ, tôi nhớ ông cũng sống trong tòa nhà này. Còn chỗ nào không? Có thể để tôi làm khách không? Khôn, không hay rồi. Ánh mắt của họ đều thay đổi rồi. Người đâu? Giờ không chạy đường đó chờ trước. Tôi không muốn bị bắt để nấu súp. Đừng bỏ tôi lại. Đó là trái cây của tôi. Trả tiền đi, các vị. Nếu các người không nghe lời khuyên, vậy tôi đành phải dùng vũ lực. Thành thật mà nói, tôi ngã bài rồi. Tôi là người kế thừa không chính thống của thời hiện đại. Dấu hiệu bạn có sợ Nini không? Đi theo xe một đoạn phô trương nhảy một đoạn. Không muốn bị thương, tốt nhất là trả tiền. Tôi còn có thể bán thịt bò cho các bạn. Giao hết trái cây bò nhà bạn đi. Hàng xóm phải giúp đỡ lẫn nhau. Khoan đã, đừng đánh mặt. Anh có chắc hắn ta là chiến binh cổ đại không? Làm sao bị người bình thường đánh không có sức đánh trả? Có lẽ hắn sợ làm tổn thương người khác. Hắn không phải là xe bay. Một đầu phô trương khiêu vũ, một đầu nhần đến cùng hệ thống không sai. Đó không phải là võ đạo, đó là trò chơi. Hơn nữa nhà hắn đều bị người khác dọn sạch. Cho dù là đúng hay sai, có vẻ như anh ta cũng không phải là mối đe dọa. Chuẩn bị ăn cơm đi. Hôm nay tiểu thư nấu ăn nhé. Không có thấy không? Ông già đó lại ở cùng với 3 người đẹp. Khi nào chúng ta có thể sống cuộc sống này? Có ăn có uống còn có cả người đẹp. Sao còn vứt đồ đi? Không cần nữa, đưa cho tôi. Lãng phí thức ăn thật đáng xấu hổ. Ngạo Thiên loại người này phải trừng phạt một chút. Khôn muốn khôi phục thân phận cướp giàu tế phẩm sao? Trong đầu anh là bánh cuộn à? Bây giờ chúng ta mới là nghèo, phải sống trước đã. Ông già tóc bạc kia nhìn thì không phải người tốt. Chuẩn bị một chút, tối nay ra tay. Xin lỗi mọi người, theo ý thích, tôi đã làm một món ăn bóng đêm. Tiểu thư, cô không cần phải xin lỗi, học mới có thể không cháy nổi rất tốt rồi. Ít nhất cô đã làm một công việc tốt.
Miễn là tiểu thư kiểm soát được lượng gia vị, vấn đề không lớn. Không phải chứ, tôi thấy nó rất ngon. Tay nghệ của vợ giỏi lắm. Được rồi, mọi người đều đỏ mắt rồi, mau nhổ ra đi. Cô là ai? Cô muốn làm gì? Tôi đến đây để giết người để trừ hại cho dân. Soái ca, cảm ơn anh đã cứu chúng tôi. Soái ca, anh tên gì? Em muốn sinh con với anh. Tỉnh dậy đi, Khôn Khôn nghĩ gì vậy? Cậu nói rất nghiêm túc. Không giống nhau, tôi là người, anh là người gà. Người và gà không giống nhau. Được rồi, đồ đã sẵn sàng rồi. Đi thôi, Khôn Khôn. Nồi sắt. Hóa ra ngươi còn biết biến hình, thảo nào chiến lược là một phạm 6. Biến đổi cơ thể. Sản phẩm công nghệ cao hiện đại kích thích tiềm năng của người dùng. Chỉ có hiệu quả với các sinh vật đột biến. Nói xem các người đến đây làm gì? Cái đó, ta tưởng 3 người các ngươi bị một lão già tóc bạc kiểm soát và muốn đến cứu các bạn. Kết quả hình như là chúng ta nhầm rồi. Không phải hình như các bạn nhầm rồi, mà là đã nhầm rồi. Tôi già đến thế sao? Chắc là vấn đề tóc của cậu. Nếu không nhuộm đen trở về. Không nhuộm, khán giả thích màu trắng. Vì đây là một sự hiểu lầm. Có thể thả chúng tôi không? Không được đâu, chắc là người đã gãy xương rồi. Lại còn có con gà biến dị này nữa. Nói ra lai lịch của hai người các ngươi. Nếu như nói thật, vậy tôi có thể cân nhắc thả các người. Anh, sao anh lại biết? Những thứ này người không cần quan tâm, chỉ cần trả lời câu hỏi của tôi. Tôi có thể nói với các người, nhưng các người không thể nói ra ngoài. Bị người khác biết được. Đừng nói tôi ngay các người cũng sẽ bị kéo theo. Ngươi nói rõ xem. Giống như anh nói vậy. Tôi là chiến binh cổ đại, nhưng đó là chuyện trước kia. Tôi đã từng là một trong 1 triệu. Nhưng khi thực hiện nhiệm vụ đến Anh Hòa Quốc, đã xảy ra tai nạn. Bị người Anh Hòa Quốc giam cầm và tiêm yếu tố đột biến. Mặc dù cuối cùng tôi đã ổn định bằng lực bên trong, nhưng nó cũng khiến bản thân bị tàu hỏa nắp mơ và mất ý thức. Sau khi thức dậy, toàn bộ cơ sở thí nghiệm đã trở thành tác phẩm nghệ thuật. Nhưng sau đó nghe Khôn Khôn nói, sau khi tôi tàu hỏa nhập ma đã phá hủy toàn bộ phòng nghiên cứu, tiêu diệt mọi người khác. Sau đó bất tỉnh và ngất đi. Trong thời gian này cũng là Khôn Khôn chăm sóc tôi. Còn nói gì nữa? Đã qua rồi. Làm anh em trong trái tim. Vì vậy, Khôn Khôn là lúc đó trốn khỏi phòng thí nghiệm. Có biến thể nào khác trốn thoát không? Tất nhiên là có. Biến dị không hơn người bình thường. Mặc dù cũng có một số bị Ngạo Thiên rớt rồi, nhưng vẫn còn rất nhiều dị nhân trốn thoát. Chỉ là lúc đó thí nghiệm còn chưa hoàn hảo. Tôi và các biến thể khác thực ra đều là sản phẩm bán thành phẩm. Xem ra sau cơn mưa exit phải đến Anh Hòa Quốc xem. Thí nghiệm đột biến quá nguy hiểm. Chuyện gì xảy ra với những cơn mưa này? Vừa rồi tôi không thể đưa họ vào không gian. Có lẽ những cơn mưa này cũng có sức sống. Hệ thống móc lại chỉ có khi nâng cấp mới chịu ra ngoài. Thời gian trôi qua, tôi càng ngày càng mơ hồ về thế giới này. Bỏ đi, đi một bước xem một bước. Ngạo Thiên một câu hỏi cuối cùng. Ngươi trong thời kỳ chiến thắng, có thể làm vỡ kính giả kim này không? Đây là kính phòng giả kim. Nếu biết thì đã không làm vỡ cửa sổ rồi. Thành thật mà nói, tôi trong thời kỳ chiến thắng, loại kính này tôi chỉ cần 7 phần công lực. Vậy bây giờ ngươi còn lại bao nhiêu công lực? Hiện tại cho dù sử dụng bí pháp cũng chỉ có 1 lần công lực. Nói như vậy, sức chiến đấu tối đa của hắn đạt tới 5.000. Nhưng người này chỉ là một kẻ ngốc, hoàn toàn không có sự kiêu ngạo của chiến binh cổ đại, nhìn thế nào cũng không giống. Nhưng hắn ta không có lý do gì để nói dối tôi bây giờ. Vẫn không đánh giá người qua vẻ ngoài nữa. Hesi,
Được rồi, hai người có thể đi. Từ ban công trở về, hoặc là ở lại tòa nhà này. Đi đâu cũng giống nhau. Chúng ta không còn nhà nữa. Đồ ăn đều bị người ta cướp đi rồi. Với sức mạnh hiện tại mà các người đang có, chắc cũng không đến mức bị cướp đi. Sao cũng không chống cự một chút. Tôi không muốn làm tổn thương ai, cũng không muốn bị gọi là biến thể của sản phẩm nghiên cứu, không muốn làm món ăn Trung Quốc. Tôi xứng với quá nhiều người rồi. Ngay cả những người vô tội, trẻ con cũng không bỏ qua. Bây giờ tôi chỉ chống lại kẻ xấu. Vì vậy, trong mắt hai người, tôi xấu như thế nào, đến nỗi nhảy lầu xuyên qua. Hai người thật không thể nhìn thấu. Ông, lấy những thứ này xuống lầu đi. Sau đó tôi sẽ nhắc ngươi. Đây không phải là mưa bình thường. Đây là ngày tận thế không thể quay lại. Chỉ riêng cơn mưa này sẽ kéo dài 1 tháng. Vì vậy, nếu ngươi muốn sống, khẩu phần cuối cùng đừng để bị cướp. Một tháng. Đừng quá vui vẻ. Cậu không ném chúng lại. Làm cho họ ở tòa nhà của chúng ta không rắc rối lắm. Nếu họ cứ nghĩ như vậy, người bị rắc rối là họ. Tôi giữ họ lại là để quan sát. Hai người họ có thể sử dụng nó trong tương lai. Hắn ta là người từng đứng lên tới 5.000 người. Bất kể là họ hay là ngày tận thế hiện tại, khiến tôi ngày càng tò mò. Chuyện gì đang xảy ra trên thế giới này vậy? Cậu muốn làm gì? Tốt nhất là kiểm soát. Bây giờ nhìn họ vô hại, không có nghĩa là sau này sẽ không có. Đến lúc đó đừng hối hận. Đó cũng là một vấn đề. Đúng rồi, chỉ bằng cô và tôi tập thể dục đi. Kỹ năng của cô tốt như vậy, chuyện này cũng nên xảy ra. Tập thể dục cái gì? Cậu đã có tiểu thư rồi. Tìm tôi, nghĩ cũng đừng có mà nghĩ. Hơn nữa chuyện này, tôi chưa bao giờ làm với ai khác. Nhỏ nhen vậy sao? Tôi biết tôi sẽ tích trữ thêm một chút thiết bị tập thể dục, hoặc tìm một huấn luyện viên thể dục khác. Mấy ngày nay tôi sẽ làm của tạ. Cảm giác thật đơn điệu. Cậu nói tập thể dục ý là tập luyện. Không thì còn là gì nữa. Hệ thống của tôi có một bài tập thể dục thụ động, nhanh hơn 10 lần so với mức trung bình của con người. Miễn là tôi mạnh mẽ hơn. Vậy thì lời đe dọa của người khác không phải là được giải quyết rồi sao? Thì ra là cái này. Tôi là bộ não thích tưởng tượng. Chờ đã, anh ta muốn tôi huấn luyện anh ta. Vậy không phải là có thể dạy cho anh ta một bài học sao? Cô có trang gì vậy? Sao? Tôi cảm thấy một chút sát khí. Làm sao đây có thể là sát khí? Không phải cậu muốn rèn luyện sức khỏe sao? Tôi sẽ thỏa mãn cậu. Cái đó, tôi đột nhiên có chút hối hận rồi.